Tạm biệt Hội An và 5 ngày 4 đêm thật tuyệt vời. Các con đã mang về một Hội An rất thật, rất thơ, nơi bình yên, dịu dàng len vào từng hơi thở, từng bước chân. Hôm nay, cả nhà mình tiếp tục hành trình hướng về Bà Nà Hills, nơi được ví như chốn bồng lai tiên cảnh, với khí hậu mát mẻ quanh năm và cảnh sắc thiên nhiên hùng vĩ. Hãy cùng Sau 40 tham gia một hành trình hết sức đặc biệt, một chuyến đi không chỉ bằng mắt mà bằng cả trái tim rộng mở. Từ sáng sớm, Hội An đã tạm biệt cả nhà bằng một cơn mưa rã rích. Nhưng không sao, cả nhà chúng tôi vẫn bước lên taxi với đầy niềm tin và hy vọng là lát nữa trời sẽ nắng. Đây là lần đầu tiên cả nhà đặt chân đến Bà Nà. Trong đầu mẹ vẫn văng vẳng hai câu thơ vui tai: chưa đi chưa biết Bà Nà, đi rồi mới biết ở nhà sướng hơn. Nhưng con đường gập ghềnh dằn xóc trong truyền thuyết để lên núi đã được thay bằng con đường nhựa thẳng tắp, xanh mướt và êm ru. Chỉ mất khoảng 1 tiếng rưỡi là cả nhà đã đến được chân núi. Lúc này mưa cũng đã tạnh, chuẩn bị lên mây chơi thôi. Chuyến đi 2 ngày 1 đêm này sẽ đưa cả nhà lên độ cao gần 1.500 mét so với mực nước biển. Và vì quyết định ở lại qua đêm trên đỉnh núi, nên nhà mình được đi cáp treo dành riêng cho khách lưu trú, không phải xếp hàng chờ đợi, lại còn được giảm khoảng 40% giá vé cáp treo. Và rồi, cảnh vật bắt đầu mờ mờ ảo ảo, núi rừng cũng lúc ẩn lúc hiện, sương mỗi lúc một dày hơn, trời lại đổ mưa. Cả nhà thì bắt đầu run run, trong lòng lờ mờ hiện lên một cảm giác sai sai. Không biết sau làn sương này, điều gì đang chờ đợi tụi mình. Bà Nà mà mình nhìn thấy trên mạng là... Còn thực tế thì... Bà Nà chào đón tụi mình bằng gió, mưa và khí lạnh. Vì chưa đến giờ nhận phòng, nên cả nhà gửi hành lý ở khách sạn và bắt đầu hành trình mà mẹ gọi đùa là nhắm mắt ngắm Bà Nà. Vì mở mắt ra cũng có thấy gì hơn đâu. Nhưng thôi, đã đến đây rồi, dù trời có dỗi hờn thì tụi mình cũng không hờn dỗi. Vì biết đâu, giữa màn sương trắng ấy lại là một trải nghiệm thật khác, thật riêng và khó quên theo cách của nó. Bây giờ đã là giữa trưa, cái bụng bắt đầu đình công. Bữa ăn đầu tiên tại Bà Nà lộng gió và rã rích mưa thì không có gì hợp hơn một tô mì xá xíu nóng hổi. Ăn mì trên đỉnh núi với giá cao cho đúng phong cách đỉnh cao. Giờ thì ấm bụng rồi, lên đường tham quan thôi. Cả nhà mình có hơi đánh giá thấp cái lạnh của Bà Nà. Bao nhiêu áo ấm để hết ở nhà, giờ thì run run kéo nhau đi tìm mua áo lạnh. Và câu chuyện người cha hy sinh mặc áo mưa 180.000 để dành tiền mua 2 chiếc áo 600.000 cho 2 đứa con, về sau trở thành kỷ niệm vui. Mỗi lần nhắc lại là cả nhà lại bật cười. Mà kết quả là 2 cái áo vừa xong chuyến đi thì cũng sút khóa. Rút kinh nghiệm lần sau đi chơi ở núi là phải chuẩn bị kỹ hơn. Bây giờ thì lại lên cáp treo để đến với chiếc cầu vàng huyền thoại. Giữa thời tiết này mà đi cáp treo thì ba mẹ cũng hơi sợ, nhưng phải tỏ ra mạnh mẽ để làm gương cho tụi nhỏ. Trời vẫn mưa, vẫn lạnh, nhưng du khách thì vẫn đông như thường. Cũng không dễ gì quay được toàn cảnh cầu vàng khi phải theo dòng người tiến về phía trước. Đứng giữa những ngón tay to lớn này, mẹ lại nhớ đến bàn tay Phật tổ trong phim Tây Du Ký. Tôn Ngộ Không có tài giỏi đến mấy cũng không thoát khỏi lòng bàn tay này. Giống như tụi mình có hơn thua tranh đấu thì cuối cùng cũng xoay vòng trong nhân quả của cuộc đời. Có một con khỉ con tinh nghịch đang chọc ngón tay Phật tổ nè. Dù không rực rỡ như hình ảnh trên mạng, nhưng chính cái mờ mờ ảo ảo ấy lại tạo nên một không khí liêu trai huyền bí. Mà quan trọng hơn hết là tụi mình vẫn còn sức để cười giỡn, chọc phá nhau. Xem ra thời tiết cũng không ảnh hưởng đến tinh thần của cả nhà là bao. Tiếp tục đi vào sâu hơn là khu vườn hoa của tình yêu, có cái tên tiếng Pháp khá khó đọc. Hoa vẫn đẹp, vẫn rực rỡ, nhưng 2 cậu con trai thì chẳng mặn mà gì với hoa cỏ, nên mẹ cũng không được ở lại lâu hơn. Dắt 2 con khỉ đi ngắm hoa, cảm giác 3 phần bất lực 7 phần như ba. Sau một hồi vòng vèo, cả nhà cũng tìm được đến chùa Linh Ứng. Tượng Phật lúc ẩn lúc hiện giữa làn sương trắng xóa.
cảnh vật trở nên linh thiêng, tĩnh lặng, tách biệt hoàn toàn với tiếng nhạc sập sình ngoài khu vực vườn hoa. Lòng người cũng bình lặng hơn, tận hưởng và trân quý từng phút giây hiện tại. Có lẽ một chuyến đi chẳng thấy gì lại có cái đẹp riêng của nó. Định quay lại nhận phòng và nghỉ ngơi thì mùi đồ ăn thơm lừng ở khu vực nhà ga đã níu chân cả nhà. Tụi nhỏ vậy mà quên hết cái lạnh, cái mệt, hào hứng xếp hàng gần 30 phút chỉ để mua mấy cái bánh đồng tiền vẫn bán đầy ở Sài Gòn. 60.000 cho 2 cái bánh, không quá ngon, nhưng trong thời tiết lạnh tê tái thế này thì đúng là cái gì nóng cũng trở thành đặc sản. Bạn kéo ra, nữa, kéo, ê, ok. Vượt gió, vượt mưa, cuối cùng cũng về tới khách sạn. Đường lên phòng dốc và gió quất phần phật. Mẹ chỉ mong nhanh được chui vào chăn, chứ cảnh đẹp cổ tích đến mấy cũng xin hẹn lần sau. Ok, qua đây. Giới thiệu một chút, căn phòng 3,5 triệu dành cho 4 người nhà mình, có luôn buffet sáng. Phòng theo phong cách Pháp, sang trọng và ấm cúng, nhưng có lẽ hợp với các cặp đôi hơn. Theo lời kể lể của một vị khách nhí, thì toilet nhỏ quá làm con bị cụng đầu đó mẹ. Có vẻ hai anh em vẫn thích phòng ở Hội An hơn. Nhưng điểm cộng lớn nhất trong dịch vụ phòng là có hồ bơi nước ấm trong nhà. Tụi nhỏ như cá gặp nước, bơi lặn, ném bóng, đá banh cả buổi chiều không biết mệt. Coi như một món quà bù lại cho một ngày lặn lội gió mưa. Buổi tối trên đỉnh Bà Nà, mưa vẫn rơi, lựa chọn ăn uống không nhiều và buffet là phương án an toàn nhất. Nhiều món, dễ ăn, hợp túi tiền. Thời điểm mình đi thì 250.000 cho người lớn, còn trẻ em thì 150.000. Cả nhà thoải mái lựa chọn món mình thích và bắt đầu tận hưởng buổi tối trong tiếng đàn hát của ban nhạc nước ngoài. Vừa ăn vừa xem biểu diễn khiến một buổi tối mưa lạnh bỗng sôi động hẳn lên. Một kỷ niệm bonus cho buổi tối hôm đó là được một chú vui tính bàn bên tặng cho cả nhà phiếu thức uống miễn phí. Ba được thêm một ly bia, tụi nhỏ được một quả dừa. Không phải điều gì quá lớn, nhưng ai chẳng vui khi được nhận quà. Vậy là kết thúc một ngày nhắm mắt ngắm Bà Nà. Trên đường về phòng, có đi qua thác thần mặt trời, cầu cho thần mặt trời ngày mai tỏa nắng rực rỡ, để tụi mình còn được ngắm bình minh trên cầu vàng trước khi tạm biệt Bà Nà. Chào buổi sáng Bà Nà. Hôm nay thần mặt trời lại xin nghỉ phép. Trời mưa tầm tã từ sáng sớm, mưa cuốn trôi mọi kế hoạch đã dự tính trước của cả nhà. Nhất là kế hoạch ngắm cầu vàng lúc bình minh cũng tan theo mây mù phủ kín đỉnh núi. Nhưng mà đâu phải chuyến đi nào cũng cần nắng mới gọi là đẹp đúng không? Cả nhà thong thả ăn sáng, rồi cùng nhau tìm một góc trú ẩn, vừa tránh mưa, vừa được chơi cho đỡ tiếc công đi đến tận đây. Chúng tôi trốn vào Fantasy Park cùng những chiếc vé quay về tuổi thơ. Ở đây không phân biệt ngày đêm, chỉ có ánh đèn màu nhấp nháy vui nhộn từ các khu vực trò chơi, tiếng nhạc, tiếng cười trẻ thơ át đi tiếng mưa rơi ngoài cửa, và cái lạnh ẩm ướt cũng bị ngăn lại bên ngoài cánh cửa gỗ. Tụi nhỏ chạy khắp nơi, xếp hàng, chờ đến lượt, hết máy này đến máy khác, gấp thú, đua xe, đá banh và lạc bước vào thế giới khủng long. Mỗi trò chơi là một thế giới riêng, mỗi tiếng cười là một dấu chấm than của hạnh phúc.
Còn người lớn, những người tưởng như đã quên cách chơi, cũng bất ngờ tìm lại chính mình trong những giây phút ngây ngô, cũng la hét, hồi hộp và cũng gào lên khi thua game y như bọn trẻ. Không có ảnh check-in lung linh giữa mây trời, nhưng có ảnh trong trí nhớ, ảnh của khoảnh khắc cả nhà cùng chơi đùa. Trên bản đồ của bà Nà lần này vẫn còn rất nhiều những điểm chưa kịp đặt chân tới, nhưng hình như cũng không sao cả. Vì điểm đến quan trọng nhất của chuyến đi là cả nhà đồng hành cùng nhau. Không biết nhận nó xuống nó dính không? À! Nó ngửa lên lại rồi. Không phải chuyến đi nào cũng đầy nắng vàng hay theo đúng kế hoạch ban đầu. Thời tiết là một trong những thứ có thể biết trước nhưng không thay đổi được. Mưa hay nắng, sương mù hay trời quang, đâu ai chọn được, cũng như những điều xảy ra trong cuộc đời. Nên đôi khi mình bớt cố kiểm soát mọi thứ, học cách chấp nhận và đi cùng nó thì lòng sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng tụi mình trong chuyến du lịch đầy sương mù và bất ổn này. Nếu bạn yêu thích những hành trình chậm rãi, những chuyến đi kiểu có ra sao thì cũng chẳng sao, hãy nhấn đăng ký kênh và bấm chuông để không bỏ lỡ video mới nhé. Đây là tập 3 trong series về nhà làm khách của mình. Bạn đã xem 2 tập trước, Sài Gòn trên đầu lưỡi và Hội An trong bàn tay chưa? Mình sẽ để đường link ở phần mô tả. Hai bạn nhỏ nhà mình thích nhất là Hội An, còn bạn thấy sao? Hãy chia sẻ ý kiến cho mình biết với nhé. Hẹn gặp bạn trong những hành trình tiếp theo. Chào tạm biệt và chúc một ngày thật dịu dàng.